Xin chào các bạn, mình là Vân Anh. Chúc các bạn có một ngày tốt lành. Hôm nay mình sẽ hữu duyên xem chỉ tay cho một bạn trong video. Các bạn hãy ấn vào like, share, subscribe và chuông thông báo để theo dõi ủng hộ kênh và những bạn được hữu duyên nhé. Bạn nào hữu duyên muốn xem chỉ tay, vui lòng kết bạn Zalo mình để ở dưới phần mô tả. Các bạn cũng hiểu rằng số mệnh nằm trong lòng bàn tay của bạn. Vậy trong lòng bàn tay của bạn có gì? Đó chính là đường chỉ tay. Hy vọng sau khi xem chỉ tay, các bạn sẽ tích cực hướng bản thân mình đến điều thiện lành, vì tâm sinh tướng các bạn nhé. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Vận Mệnh Trong Tay, kênh chuyên luận chỉ tay chuyên sâu các bạn. Để tiếp tục với series luận chỉ tay thì hôm nay mình tiếp tục mang đến cho các bạn bàn tay của một bạn nữ. Thì bạn này sinh năm 1989 và năm nay bạn ấy 34 tuổi âm. Thì đầu tiên chúng ta đi xét vào cái tướng bàn tay của bạn ấy trước. Thì ở đây bạn ấy có lòng bàn tay hình chữ nhật ha. Dạo này mình thấy có rất là nhiều những cái bạn nữ có lòng bàn tay hình chữ nhật này. Đó. Thì người mà có lòng bàn tay hình chữ nhật thì chủ là người sắc bén, nhạy cảm, hay tưởng tượng, mơ mộng, nhiệt tình, nhiều cảm xúc. Có thể giao lưu dễ dàng với mọi người, mọi tính cách nhờ vào cái sự cởi mở của bản thân mình. Nhưng sâu thẳm trong nội tâm lại không thật sự mở lòng với bất cứ ai và khó tìm đến ai đó để chia sẻ nỗi lòng của bản thân. Bạn rất đáng tin cậy nên có thể dễ dàng cho người khác lời khuyên, nhưng lại khó thực hiện lời khuyên như vậy cho bản thân mình. Đầu ngón tay nhọn ha, đầu các ngón tay nhọn này. Đó. Thì chủ về lý tưởng hoặc tâm linh, thích sống trong khoảng trời do mình hoạch định, kỹ càng, gọn gàng, tỉ mỉ, chi ly, nhạy cảm với các hình khối, màu sắc cũng như có óc sáng tạo về nghệ thuật. Ngón cái dài đủ tiêu chuẩn ha. Đây. Nhìn bức hình mé bên tay trái thì thấy rõ hơn nha. Đây. Ngón tay cái của bạn ha. Khi mà luận chỉ tay thì chúng ta nên xem xét ở tất cả hai bên bàn tay nha. Đó. Ngón cái mà dài đủ tiêu chuẩn thì cho thấy có trí tuệ, suy nghĩ sâu sắc, tính cách thì cởi mở, độc lập, phóng khoáng, ý chí, nghị lực vươn lên và dễ ứng với xã hội ha. Ngón cái này có cái độ cong này, đây, mềm này, dễ uốn cong này thì thể hiện được cái sự lương thiện, nhân từ hay mềm lòng. Dễ xúc động, nhược điểm là thiếu thận trọng, thiếu khả năng trấn tĩnh, cảm xúc thì đôi khi thiếu cái sự ổn định. Ngón giữa ha. Ngón giữa quá nghiêng thì chủ cuộc sống sẽ khó khăn, kiếm đường mưu sinh, khổ cả về công danh, tình duyên không tốt, hay cố chấp và thiếu cái sự thiện cảm. Đốt thứ hai của ngón giữa thiên về cảm xúc. Đây. Đó, càng dài hơn cái đốt thứ ba này. Đó, thì càng cho thấy bạn dễ bị cảm xúc chi phối, cả nể, trong tình yêu thì là khá là yếu đuối. Ngón trỏ thì chưa đạt đủ cái độ dài tiêu chuẩn nha. Đây. Hơn nữa ngón trỏ còn có cái độ nghiêng thì chủ năng lực chỉ huy lãnh đạo yếu, lập trường thì dễ bị lung lay và thiếu chủ kiến. Ngón áp út cũng chưa đạt đủ cái độ dài tiêu chuẩn nha. Đây. Tại bạn này đang đưa cái thế tay là hướng xuống. Nếu so sánh tất cả bức hình của bạn thì cái ngón áp út của bạn vẫn chưa đạt được cái độ dài tiêu chuẩn đâu. Thì thể hiện cái tầm nhìn của mình đôi khi nó khá là hạn hẹp, kém về nghệ thuật. Ngón trỏ và ngón giữa gần như dài bằng nhau nhá. Đó. Thì thể hiện là bạn là người có cái quan niệm độc tôn, ẩn chứa nhiều cái dục vọng kín đáo, ít bộc lộ nội tâm, hay đề phòng, đối nhân xử thế không được tốt nên đôi khi khiến mọi người có cảm giác khó hiểu. Ngón út ngắn hơn đốt thứ nhất của ngón áp út thì thể hiện sống chan hòa, tốt bụng, khá là nhút nhát, ít nói, thường ít bộc lộ tính cách ra bên ngoài. Dễ khép mình, tỏ ra khó gần nhưng thực ra nội tâm thì dữ dội. Hiếm khi tham gia các hoạt động bên ngoài tập thể nên đối với người mới quen họ nghĩ bạn khá là dè dặt và khó gần. Chính cái sự rụt rè e ngại sẽ khiến bạn mất đi nhiều cái cơ hội của cuộc đời. Bạn đặt kỳ vọng rất cao vào những cái người mà bạn tin tưởng, nhưng khi không được đáp ứng thì bạn lại không giấu nổi cái sự thất vọng. Bạn biết cách quan tâm người khác, biết cách chăm sóc, trung thực, nhưng đôi khi bướng bỉnh, nhiều khi cực kỳ cứng đầu và không phân biệt đúng sai.
Trong tình yêu thì nồng nàn sôi nổi, sẵn lòng làm mọi việc vì người mình thương, nhưng đôi khi quá nhẫn nhịn chịu đè nén nên sống không được thoải mái, thành ra chuyện hôn nhân cũng vì thế mà khó hạnh phúc. Gò hỏa tinh rất là cao nha. Đó, thì nó thể hiện bạn rất là dễ nóng nảy, khe ngón tay khít này. Đấy, thì cũng cho thấy cái sự cẩn thận tỉ mỉ, hành sự bảo thủ, tiết kiệm, thực tế không tùy tiện dùng tiền. Về vấn đề sức khỏe cũng như gia đạo, thì đây ha, bạn có một cái đường sinh đạo khá là rõ nét này. Đây. Đó, tuy nhiên cái đường sinh đạo này nó bị nhòe này. Đấy, và nó ôm cái bờ gò kim tinh này, cái giai đoạn đầu này nó khá là hẹp này. Đó, nó không có được rộng ra nha. Da tay thì khá là khô và nó có những cái hiện tượng nó bong chóc này. Đó, thì thể hiện nó nhìn bên ngoài thì có vẻ như là bạn rất là khỏe mạnh, nhưng mà thực tế là cái thể chất bên trong nó không có được tốt. Thiếu thức sống. Ngoài cái sự thiếu thức sống ra mà cái đường sinh đạo mà nó ôm cái bờ kim tinh nó hơi hẹp này thì thể hiện cái đời sống tinh thần nó cũng sẽ không có được tốt nha. Đó, thì ở đây bạn cần chú ý các vấn đề về bệnh tiềm ẩn trong cơ thể, thì nó sẽ liên quan đến các vấn đề là hệ hô hấp này. Đó, vấn đề hệ hô hấp này, phổi này, bệnh phụ nữ này, phổi này, bệnh phụ nữ này, có cả trĩ này. Ha. Ở ngay cái gò địa này là nó đại diện cho cái tính dục của con người nha. Mà đóng ở đây khá là nhiều những cái đạo thì mình phải lưu ý đến các vấn đề bệnh phụ nữ nha. Đó. Dạ dày, đại tràng. Đây ha, dạ dày này. Ở dưới này, các vấn đề về đại tràng này. Các vấn đề về bên chỗ đường ruột mãn tính nữa này. Đó. Ngoài ra thì còn có thận thải độc kém này, xương khớp đốt sống eo này, xương cột này, chi đầu gối này, đốt sống cổ nữa nha. Đó. Cái ngón trỏ này này, mấy cái đầu ngón trỏ và cái ngón giữa này mà nó cong như vậy á, là thì phải quan tâm về cái đốt sống cổ á, hay đau nhức đốt sống cổ, hoặc là cái đốt sống cổ nó cái mạch máu ở đốt sống cổ, cái phần máu huyết của mình nó không được lên tới não á, nên đâm ra nó hay bị là đau nhức mỏi vai gáy, thì đâm ra là nó sẽ thiên về những cái bệnh mà thiên đầu thống như là đau đầu ấy nha. Đó. Ngoài ra còn có những vấn đề là suy nghĩ nhiều này, áp lực này, mất ngủ này. Đó, huyết áp này. Vấn đề về mắt nữa này. Nha. Những cái vấn đề suy nghĩ áp lực này mà nhiều quá thì sau này nó sẽ dễ thành những cái bệnh giống như là suy nhược hệ thần kinh nha. Đó, huyết quản não này. Đó, những cái tình trạng giống như là thiếu máu lên não vậy đấy, gây mệt mỏi đấy, chóng mặt này. Đó, cái này là mé bên tay phải. Đây, mé bên tay trái này cũng vậy này nha. Này, bạn này còn có hiện tượng là bắt đầu là vấn đề tim mạch này. Đó nha. Tượng suy nhược thần kinh này. Đó. Những cái vân hình đảo này mà đóng ở trên cái minh đường này nó không có tốt đâu nha. Bên tay trái thì nó biểu hiện là cái chức năng tim mạch, tâm thất phải của mình nó không có được tốt đâu nha. Đó. Đây, cái dấu hiệu đại tràng và dạ dày ấy, thì nó đã xuất hiện cả hai bàn tay này. Đại tràng bắt đầu nó có những cái dấu hiệu bị viêm mà bị loét đấy nha. Đó, bạn phải chú ý này. Đấy. Đấy, bên này cái vấn đề về xương khớp đốt sống eo của bạn này này, phải chú ý này, vì về càng sau này khi mà nó có tuổi thì nó sẽ càng ngày nó càng nặng đấy nha. Đó, đây cũng có về vấn đề huyết áp rồi đây này.
Ngoài ra cái gò kim tinh cao, nhiều cái ô vuông phóng túng, vòng kim tinh kép thì những cái việc tế nhị của bạn thì nó khá là tốt, thì bạn nên cần cái sự tiết chế điều độ để đảm bảo cho cái sức khỏe của bản thân mình, hạn chế làm những cái việc mà nó liên quan đến sông nước nha. Rất là dễ gặp những cái vấn đề về thủy nạn đấy. Cái dấu X ngay đây này. Đó, người có đóng dấu X ở đây thì đặc biệt là chú ý vấn đề thủy nạn nha. Đây, hình này thì nó sẽ nhìn thấy rõ hơn cái vòng kim tinh kép này này. Người mà có cái vòng kim tinh kép thì thứ nhất là người ta cũng thể hiện được cái sự thu hút đối với người khác giới ấy nha. Đó, vòng kim tinh kép của bạn này đấy ha. Khá là nhiều những cái ô vuông phóng túng này. Đó, bản thân mình phải tiết chế lại nha, thì nó mới tốt cho cái bản thân của mình được. Cái gì nhiều quá cũng không tốt nha. Và các nạn này, trở ngại này, khó khăn mà bạn phải trải qua ở trong đời thì sẽ vào các năm trước 10 tuổi. Thì ở đây thì mình thấy sức khỏe nó chưa có được tốt nha. Đây này. Đó. Bạn này rất là dễ mắc những cái bệnh mà nó liên quan đến vấn đề đường hô hấp nha. 5 tuổi này, từ 7 tuổi đến 9 tuổi khá là nặng này. Đó. 12 tuổi này, 16 tuổi này, 18 này. 20. Khả năng những cái giai đoạn này là về vấn đề tình cảm khá là nhiều nhé. 25, 26 này. 30, 31 nặng này. 48, 50. Chú ý 48, 50 nha. Đường vân nó khá là đậm này. Bắt đầu từ 48, 50 tuổi trở xuống thì cái sức khỏe của bạn nó sẽ suy yếu nha. Tại do bắt đầu cái giai đoạn này bạn xuất hiện khá là nhiều những cái đường tua rua này. Đấy, như hình rễ cây thì nó chủ về những cái đường khổ lụy về cái giai đoạn về cuối hậu vận đấy nha. Cái này bạn phải cố gắng nên năng tập luyện thể dục thể thao để cải thiện sức khỏe cho bản thân cũng như cái thể chất bên trong của mình nhá. Đó. Ở đây vấn đề về xương khớp của bạn nó đóng thấy rõ rồi này. Chú ý vấn đề gai cột sống á. Đây này. Cái hình này thì nhìn rõ này. Đây này. Nha. Bạn nào mà muốn nghiên cứu thêm về cái phần bệnh ở trên tướng tay á thì chú ý nha, nếu như mà ở dưới ngay cái bên hông của cái bờ gò kim tinh này này mà đóng thành giống như hình chiếc lá hoặc là những cái hình thoi á mà nó lại đóng thêm một cái dấu thập ở ngay đây nữa thì chú ý về các vấn đề là gai và thoái hóa cột sống nha. Đó. Mình đã xem cho rất là nhiều người thì nó khá là chuẩn nha. Đó. Những cái đường hình dấu X này mà nó mờ thì nó chủ là nhẹ. Còn nó mà càng ngày nó càng đậm lên thì sẽ là nặng nha. Mình cũng phải cần biết lưu ý để mình đi thăm khám sớm nha. Đó. Thì hầu hết các nạn mà trước 20 tuổi thì đều là do cái bản tính của bản thân mình mà ra, hoặc là có sự bất đồng quan điểm với gia đình. Khoảng 37, 40, 48, 50 thì dễ xảy ra chuyện buồn ở trong gia đạo nhé. Giai đoạn này nhá, dễ xảy ra chuyện buồn ở trong gia đạo này. Về cái gia đạo của bạn ấy thì ở đây ngón trỏ nghiêng này ha. Đấy. Thì nó thể hiện bạn sẽ nhận được nhiều cái sự quan tâm, yêu thương từ người thân ruột thịt. Tuy nhiên giữa hai ngón này thì nó cũng có cái khe hở. Và ngón trỏ mà quá nghiêng thì nó thể hiện rằng anh em ở trong gia đình dễ có khoảng cách về địa lý hoặc là dễ bị phân tán. Ngón giữa và ngón áp út kề nhau. Đây. Đó. Thì thể hiện bạn và cái người bạn đời luôn ở bên cạnh nhau. Hai người sẽ cùng nhau trải qua mọi cái hoàn cảnh. Tuy nhiên ngón giữa nó gục hẳn vào cái ngón áp út thì chủ cái sự quan tâm của bạn dành cho bạn đời khá là nhiều. Nhiều lúc mà bạn quên đi cả những cái người thân ruột thịt của bản thân mình. Thì nên cố gắng mình xem xét lại bản thân mình ở chỗ này ha. Nên chia sẻ ra. Đó.
Ngón út thẳng có khoảng cách lớn với ngón áp út. Đây. Đó. Thì thể hiện bạn dễ có cái khoảng cách địa lý với con hoặc không thường xuyên ở bên cạnh con. Tình cảm mẹ con thiếu đi cái sự khăng khít. Thời niên thiếu thì con cái sẽ khó dạy bảo, hậu vận không nhờ con cái thì khá nha. Đó. Có thể ở đây có thể nhờ con về vật chất, nhưng mà ví dụ như mà con cái mà nó có khoảng cách về địa lý với mình mà nó ở xa quá thì đôi khi về những cái vấn đề tinh thần thì mình sẽ khó nhờ cậy con được nha, về cái hậu vận. Mà về hậu vận thì mình cần nhất đó chính là cái sự ở bên cạnh gần gũi của con cái đối với bản thân mình nha. Đó, nên bạn phải năng quan tâm con, ở bên cạnh con nhiều hơn nữa nha. Đó. Về sự nghiệp cũng như cái tài lộc thì ở đây bạn có cái đường chí đạo bắt đầu chung nguồn nha. Đây. Với cái đường sinh đạo ở dưới ngón trỏ thì chủ bạn có cái khả năng thích ứng cao. Tư duy thì logic, làm việc suy nghĩ tính toán kỹ, không sóng vội. Tuy nhiên thì tương đối là bảo thủ, thích cái sự ổn định và không có dám mạo hiểm. Đó. Ngoài ra cái giai đoạn đầu của đường chí đạo và đường sinh đạo quấn lấy nhau như hình dây xích này và bị nhiều đường nó cắt qua giống như vậy á, thì nó cũng thể hiện rằng cái tuổi thơ và cái hoàn cảnh của gia đình mình á, nó khá là phức tạp, hoặc là cái điều kiện nó không có tốt, khiến cho tư tưởng sớm trưởng thành chín chắn, hoặc là cái sức khỏe của cái giai đoạn đầu nó không có được tốt nha. Nhiều bệnh ảnh hưởng đến việc học. Kết thúc cái đường chí đạo thì nó khá là mờ nhạt này nhá. Đây. Đó. Thì nó cũng sẽ thể hiện là về già bạn dễ mắc các bệnh về suy giảm trí nhớ. Đường định mệnh thì nó xuất phát từ gò thái âm đi lên. Đây ha. Cái đường định mệnh của bạn ấy là cái đường màu xanh. Nó thể hiện cho cái công việc đi theo suốt các bạn ấy cả cuộc đời này. Đó, mình xin nhắc lại một lần nữa là cái đường sự nghiệp, đường công việc ở đây tức là sao? Ví dụ như bạn làm một cái ngành nghề gì đó nó liên quan đến kế toán đi chẳng hạn. Nhưng sau khi bạn nghỉ ở công ty này, bạn đi qua công ty khác, bạn vẫn làm một công việc kế toán đó. Ha, thì cái đường này á, nó sẽ chỉ thay đổi bằng cách là ví dụ nó hơi cong qua một chút, hoặc nó hơi rẽ nhánh qua một chút. Đó. Hoặc là đôi khi nó sẽ có sự cắt ngang qua, thì thể hiện trong giai đoạn đó bạn sẽ có cái sự khó khăn. Còn trừ phi ví dụ như bạn đang làm kế toán ở một công ty này, nhưng bạn đi ra một tỉnh khác, bạn làm một công việc khác hoàn toàn khác luôn, thì bắt đầu lúc đó đường định mệnh nó sẽ có cái sự giống như là nó cắt xong bắt đầu là nó sẽ có một cái đường khác tiếp nối lên ở một cái giai đoạn khác nha. Đó, thì mình xin hướng dẫn cho các bạn thì các bạn có thể tự xem được ở cho bản thân mình ở trong cái đường định mệnh của mình á. Đó. Mình xin nói lần nữa nha. Ví dụ bạn đang làm kế toán ở một công ty này, nhưng bạn chuyển qua làm kế toán ở một công ty khác, thì cái đường sự nghiệp này của bạn nó vẫn sẽ tiếp nối ngay trên cái đường đó tiếp tục. Chứ nó không đứt đoạn hay là cắt rời ra. Còn trường hợp mà nó đứt đoạn cắt rời ra thì có thể rằng bạn đã làm một trong những cái công việc hoàn toàn khác với công việc ban đầu nha. Đó. Cái đường định mệnh của bạn xuất phát từ cái gò thái âm đi lên này, đó là cái đường màu xanh này, thì chủ bạn ra đời lập nghiệp thì sẽ có quý nhân giúp đỡ cho bạn. Còn ở đây bạn có một cái công việc nó khá là ổn định từ những cái năm 25, 26 này. Đấy, và bạn sẽ làm cho đến tận ngoài 50 tuổi. Vào các năm 29, 30, 34, 35, 44, 45 thì dễ có cái sự thay đổi trong công việc về chức vụ, vị trí hoặc là về địa lý. Vào 32, 34, 38, 42 thì nó sẽ có những cái sự khó khăn trở ngại ở trong công việc. Cái đường vận may hoặc là hay còn gọi là cái đường tài lộc á, thì trước cái giai đoạn năm 28, 29 tuổi á, thì mình thấy nó khá là mờ, thì nó cũng thể hiện rằng cái nguồn tài lộc nó không có thuận. Từ những cái năm 28, 29 tuổi trở đi thì cái đường tài lộc này hiện rõ ràng, thì chủ cái nguồn thu nhập của bạn tốt hơn về trước rất là nhiều. Nhưng mà tốt nhất thì phải nói là từ sau những cái năm mà 40 đến 45 tuổi thì mình thấy là cái đường tài vận của bạn nó bắt đầu là nó phát thật sự nha. Đó, đây này. Đó. Thì bắt đầu từ những cái này, từ 45 tuổi trở lên về sau nữa đây này, bắt đầu là
bạn xuất hiện rất là nhiều những cái đường tại vật nó chạy thẳng lên này. Đó. Đó. Và ở đây khả năng là bạn cũng sẽ tự mở cơ sở cho bản thân mình nha, để mình làm chủ á. Ở đây nếu như mà theo cái hình tam giác này có thể là 2 hoặc 3 tầng nhá. Đó, nhưng mà cái tầng thứ ba thì mình vẫn thấy hơi mờ, có thể là do bạn chụp nó không có rõ, nhưng mà mình thấy rõ nhất là nó lên khoảng chừng 2 tầng đó. Ha, có thể tầng 1, tầng 2 bạn làm một cái gì đó, buôn bán một cái gì đó nha. Đó, và cái cơ sở này sẽ đưa đến cho bạn cái nguồn tài lộc nó khá dồi dào và vượng. Lúc đầu có thể là bạn sẽ mở nhỏ thôi, nhưng mà càng về sau bạn sẽ càng phát triển lên đấy. Về cuối cái thời kỳ hậu vận bạn vẫn sẽ có 2 cái nguồn thu nhập đi vào. Và cái tay này hết tiền sẽ lại tự động có tiền ha. Đó, nên mình cũng không cần phải quá lo lắng về cái vấn đề thu nhập đâu. Vào các năm 35, 40, 50 thì bạn sẽ có những cái thành công hoặc thu về những cái nguồn tài lộc khá là tốt. Ngoài ra ở đây thì mình thấy bạn có những cái khoản vay nợ nho nhỏ nối tiếp nhau ha. Mờ quá nên cái này thì mình cũng sẽ chỉ là xác suất thôi nha. Có thể là bạn vay mượn để làm ăn hay là gì đó nhá. Đó, nó cứ nhỏ nhỏ thôi chứ không có nhiều. Đó. Vào các năm 20, 25, 26, 32, 34, 37, 38, 41, 42, 48, 51, 54 thì rất là dễ xảy ra những cái về thất thoát về tiền bạc, nên bạn hãy hạn chế đầu tư hoặc là cho vay mượn vào các năm này. Ngoài ra ở đây này thì bạn cũng đã hình thành cái dấu X ở trên minh đường rồi. Tuy nhiên cái dấu X của bạn ấy thì nó chia ở bên trên thì cũng khá là nhỏ thôi. Thì như mọi người cũng biết đấy, người có dấu X ở trên minh đường thì trong đời rất là dễ gặp cái thất bại khá lớn về vật chất do cái sự tin người của mình. Ví dụ của bạn này là nó chia khoảng chừng 20-80. Ví dụ như bạn này bỏ ra vật chất là 100 triệu đi thì bạn ấy cũng sẽ phải mất 20 triệu nhá. Tùy vào cái số vật chất mà bạn sẽ bỏ ra. Và trong đời người có dấu X thì rất là dễ gặp những cái nạn mà phải nói là thập tử nhất sinh nhưng mà may mắn thoát được. Người có dấu X thì cũng rất là tâm linh và có cái trực giác nhạy bén hơn người bình thường. Ngoài ra ở đây cái vân chữ điền này tạo thành từ 2 cái đường thượng đẳng á. Đây. Đây. Rất là dễ có lộc về đất đai nha. Đó, đất đai được thừa hưởng. Ngoài ra còn nói lên rằng á, cái ý chí của bạn á, bạn sẽ không bao giờ bạn nản chí. Dù có gặp bất cứ cái khó khăn gì á, bạn cũng sẽ cố gắng bạn vượt qua nhờ vào những cái sự nỗ lực của bản thân mình. Đây này, khả năng bạn này còn sẽ có đất mặt tiền nữa nhá. Đây này, vân điền sản ở trong gò kim tinh á, nó cũng thể hiện là dễ có cái sự thừa hưởng đất đai từ bên chỗ gia đình đó ha, như mình có nói này. Đó. Hiện tại thì mình có thể mình đếm được khoảng chừng 3 lô đất, trong đó có khả năng là 2 lô là thừa hưởng, 1 lô là ngoài mặt tiền và một cái cơ sở nha. Đó, chụp khá là mờ nên mình cũng chỉ đếm xác suất được như vậy thôi nha. Đó. Về hôn nhân và tình duyên thì ở đây bạn ấy có cái đường tâm đạo là các đường nhánh sắp xếp khá là lộn xộn. Đây ha, đây, cái khu vực này nha. Đấy. Và các đường nhánh này có xu hướng là nó hướng xuống dưới á, thì ở cái giai đoạn đầu thì cho thấy cái tâm tư tình cảm sớm đã trải qua cái sự đau khổ, buồn phiền, trắc trở, gặp cái sóng gió trong cái vấn đề tình cảm của bản thân. Ngoài ra tâm tư của bạn này nó cũng không được ổn định, thường vui buồn thất thường. Từ 19 cho đến 29 tuổi nha. Đây này. Từ 19 đến 29 tuổi thì ở đây đóng một cái vân hình đảo khá là dài, thì nó cũng thể hiện cái tâm tư tình cảm nó không phát triển lên được. Nó có cái sự xa cách, có cái sự chia ly hoặc là đơn phương hoặc là yêu xa, giống như là tình cảm nó trống rỗng vậy đó nha. Đó, có nghĩa là bạn cũng không thể nào dứt khoát được để xử lý cái vấn đề tình cảm này của bản thân mình này, tự mình làm cho mình buồn phiền, đau khổ. Ngoài ra ở đây này bạn có 2 cái đường đây, 2 cái đường hôn nhân nhé. Một cái đường hôn nhân dưới 25 tuổi và một cái đường hôn nhân ngoài 35 tuổi này.
Đó, người mà có từ 2 đường hôn nhân trở lên mà không có lựa chọn được đúng cái thời điểm kết hôn á, thì phải nói là rất là dễ đứt gánh giữa đường ha. Mà ở đây á, những cái đường tình cảm của bạn nó rất là buồn, rất là nhiều trắc trở. Bắt đầu từ những cái độ tuổi 22, 23 thì đường tâm đạo nó đã bị nhòe ám đen rồi. Nó lại có rất là nhiều những cái dấu trũng ở trên đấy. Và ngoài ra nó còn xuất hiện rất là nhiều những cái đường vân hình tam giác này. Đó, những cái đường điểm nhòe này, những cái điểm trũng này. Đấy, rất là nhiều luôn. Đó, thì cái tâm tư tình cảm của bạn này nó khá là phức tạp và nó có những cái sự mà dây dưa á ha. Ngoài ra nó còn có những cái sự buồn phiền giấu ở trong lòng á, mà nó có cái khuynh hướng là kìm nén ha, không có giải tỏa bản thân ra được á ha. Rất là càng ngày càng nhiều như vậy thì rất là dễ đến những cái vấn đề như mình nói lúc đầu á, dễ bị suy nhược về vấn đề hệ thần kinh đấy nha. Đó, nên bạn phải cố gắng giải tỏa ra nha, không nên để buồn phiền nhiều, chất chứa nhiều quá ở trong lòng nha. Đó. Thì nhận xét chung về cái bàn tay của bạn á, thì mình thấy thực sự nó chưa có được tốt, đặc biệt là trong vấn đề tình cảm. Đôi khi mở lòng mình để giải bày tâm sự thì sẽ tốt hơn cho bản thân rất là nhiều. Suy nghĩ nhiều giữ trong lòng thì rất là dễ bị suy nhược. Thì một lần nữa chúc bạn luôn may mắn. Chỉ cần bạn tích cực tu tâm, chỉ tay sẽ thay đổi tốt hơn ở trong tương lai. Video mình xin kết thúc tại đây. Xin chào và tạm biệt. Hẹn gặp lại các bạn ở trong những video lần sau.